Mời quý vị và các bạn gặp gỡ cặp đôi nghệ sĩ tài danh, đó chính là nghệ sĩ ưu tú Thanh Kim Huệ và nghệ sĩ ưu tú Thanh Điền. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghệ sĩ khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đà. Bầm dập hết à? Sao bầm dập? Thì cách đây có mấy ngày thôi, không biết thầy bói nói sao. Bà về bà nhúng một lò lửa, bà bắt tôi nhảy qua nhảy lại. Bà nói là nam thất nữ cửu, tôi nhảy 9 cái lố 2 cái, bà kêu tôi nhảy lui trở lại cho trọn số 7. Vậy mới linh chứ. Tưởng yên thân à, bà nấu ở nồi nước sông hồi nào tôi cũng không biết. Bắt tôi ngồi xuống cái bà xối từ trên đầu. Rốt cuộc tôi ướt toàn thân tắm 3 ngày vẫn còn hôi nước xả. Bởi tôi lỡ dại yêu lầm người ta, nên cổ đời tôi vì ai gian dối. Khi còn yêu đón đợi từng ngày, khi còn yêu quyến rũ vô về, bây giờ bằng lòng ra thế. Nghe gió đồng bền bồng thân thân, im đắm dòng là mặn đâu lớn. Sáng nay nắng ấm trời êm, đồng xanh xanh sắc lá, mắt em hay sắc rơi, tan tình tan tình tình tan. Tan tan tình là tình tình tan. Ở đâu anh chàng có một mình à? Chẳng quen mà không biết gì. Sao nhìn người ta tan tình tan tình tình tan. Mới hồn chút xíu mà sợ rồi ha. Từ khi sanh dai nên đôi bạn hiền, đêm về nghe con khóc vui triền miên. Lời ru trong đêm vắng với tình thương chưa chan, còn mong